nè, vì cái tội là thèm bánh quá nên là bây giờ phải ngồi bào dừa, thằng cha thì bào, thằng con thì bóc lũm, non đâu hé, non nữa. Yêu nhau cái coi, Kìa, không qua, không ra, hôm qua kìa, nó lo nó không ăn ra, rồi hết chưa, hết hết chưa, giờ. hết.